Càn Long không đặt thần bài, không thụy hiệu, không tranh họa, ghi chép để Như Ý tự do rời khỏi Tử Cấm Thành. Sáng sớm ngày 29 tháng Giêng, nô tỳ phụng dưỡng Yến Uyển nhiều năm là Xuân Thiền được Lý Ngọc đưa vào trong Vĩnh Thọ Cung xử lý việc. Nàng phát giác vị này sau khi giật khung cung tạ thế nhiều năm đã tung hoành lục cung, vậy mà cuối cùng tư thế toàn thân trở thành quái dị đáng sợ, chặt đứt hơi thở. Nàng kinh hoảng rất nhiều, bắt buộc chính mình tỉnh táo lại, run run lập tức đi lau các vết máu rơi ra. Sau đó lấy tiếng khóc bi thương báo cho mọi người biết Hoàng Quý Phi bởi vì chứng bệnh tim đập nhanh mà đột nhiên cách thế. Hoàng đế tự nhiên là bi thương, là Hoàng Quý Phi vị đồng phó hậu, vì hoàng đế mà sinh hạ 4 con trai, 2 gái, thiên vị cả đời, đủ thấy ân hạnh chi long. Hoàng đế thương tâm không thôi, tang nghi phá lệ long trọng, lại phong hào Yến Uyển 2 chữ lệnh ý. Mọi người ở bên cạnh khóc lóc không thôi, duy chỉ có một chút nghi ngờ khó có thể lao đi. Vì sao Hoàng Quý Phi ân sủng như vậy mà hoàng đế lại lấy tên của một nữ tử nổi danh đã khiến hắn không vui mà ban phong hào? Rốt cuộc có một ngày, thập thất A Ca Vĩnh Lân còn nhỏ tuổi mà nói ra, ngay cả Vĩnh Diễm đứng bên nháy mắt liên tục cũng không ngăn cản được. Hoàng đế nghe vậy bất giác gợi lên bi hoài đầy ngập, càng khóc rống. Chữ ý trong phong hào lệnh ý có nghĩa là nói lời hay, cử chỉ đẹp, đức hạnh tốt đẹp đáng xưng tụng. Vĩnh Lân chỉ phải thưa dạ lui ra, duy chỉ còn Vĩnh Diễm ở bên cạnh hoàng đế mà an ủi hắn. Mà đám cung nhân ở trong cung bàn tán, việc duyên cơ qua đời của Hoàng Quý Phi thật sự có 3 phần giống như việc ra đi năm đó của Dực Khung Cung hoàng hậu, người mà lệnh ý Hoàng Quý Phi lúc còn sống trên đời kiên kỵ nhất. Chỉ là đó cũng là chuyện cũ trước kia, cuối cùng hai người cũng hồn ly phách tán, ồn ào náo động một lúc thì không có người nhắc lại. Chỉ là hoàng đế đối với lệnh ý Hoàng Quý Phi yêu sủng tình thâm. Lệnh ý Hoàng Quý Phi tạ thế, nô tỳ phụng dưỡng nàng nhiều năm là Xuân Thiền không còn chỗ đi. Hoàng đế cũng phá lệ an ủi, ban thưởng cho nàng ta một khu nhà tam tiến, lại có 2 tỳ nữ hầu hạ, chuẩn bị cho nàng xuất cung an cư. Chỉ có Lý Ngọc biết, chiếc kiệu nhỏ nâng Xuân Thiền rời đi, ngoại trừ tiếng động hoảng sợ phát ra a thì còn không thể nói gì nữa. Lý Ngọc nói: Xuân Thiền, thánh ân hoàng thượng cao sâu, mặc dù ngươi ở trong cung người kia mang tội nhiều năm, nhưng cuối cùng cũng để lại cái mệnh cho ngươi, muốn ngươi sống hết quãng đời còn lại, nếu không thì đã cho ngươi chén thuốc rồi, hảo hảo mà tích phúc đi. Xuân Thiền vô lực lắc đầu, bỗng nhiên nhớ tới năm ấy bộ dáng Lan Thúy lúc chết mà khiến nàng rùng mình sợ hãi trong lòng, mà kêu lên một tiếng đau khổ: Lan Thúy, Lan Thúy, ngày ấy chủ không bảo vệ ngươi, ta cũng biết sớm hay muộn thì cũng rơi vào con đường của ngươi. Ta không còn cách nào khác, chỉ có thể nghe theo hoàng thượng. Ai có thể thắng được hoàng thượng chứ? Xuân Thiền đột nhiên rơi nước mắt xuống. Chết tử tế không bằng được sống. Vô luận nàng làm cái gì thì rốt cuộc Yến Uyển đã chết, Lan Thúy đã chết, chỉ có nàng còn sống, cho dù vĩnh viễn im lặng mà sống. Lúc đó thập ngũ A Ca Vĩnh Diễm đang vào tuổi 15, chợt mất mẫu thân, dưới lại có đệ đệ Vĩnh Lân nhỏ tuổi, tất nhiên là cơ khổ. Hoàng đế liền ban cho Uyển Tần Trần Thị quan tâm chăm sóc. Chuyện này ở trong cung coi như không lớn không nhỏ, bởi vì Uyển Tần Trần Thị tuy rằng ở lâu trong cung, tư lịch lâu dài, nhưng rốt cuộc cũng là người vô sủng, lại không có tiếng tăm gì, mà bây giờ vâng lệnh nuôi nấng Vĩnh Diễm cũng coi như là vị phân ký cao. Nghĩ đến Uyển Tần đột nhiên chịu sự phó thác này, ước chừng cũng bởi vì nàng là người chăm chỉ an phận, hoàng đế liền cũng phá lệ coi trọng nhìn nhau. Tuy rằng vẫn không có triệu hạnh, nhưng thường ngày vẫn ban cho nàng quy củ quý phi cung cấp nuôi dưỡng, cũng coi như báo đáp việc nàng vất vả quan tâm 2 vị hoàng tử. Nhưng rốt cuộc hoàng đế cho Uyển Tần ân ngộ như thế, nhưng cũng chưa tấn phong nàng, cho đến năm Càn Long 59 mới tấn phong làm Uyển Phi, xem như cùng hoàng đế an dưỡng tuổi già. Sau ngần ấy năm, hoàng đế lại nhàn hạ, hơn phân nửa thời gian là ở Trường Xuân Cung tưởng niệm hiếu hiền hoàng hậu, còn lại là ở Mai Ổ. Hắn chỉ nghe hát sướng, tại đây cô đơn tịch mịch. Hoàng đế cũng là mệt mỏi, râu tóc hắn cũng đã bạc trắng, đôi mắt đã đục ngầu mỏi mệt cùng thương cảm. Một chuyển uyển chuyển, đầu bút long cường kiện hữu lực mà trịnh trọng viết xuống:
truyền ngôi cho thập ngũ A Ca Vĩnh Diễm. Lý Ngọc đứng xa xa, thấy hoàng đế viết xong mới dám cầm trà đến gần, cung thanh nói: "Hoàng thượng uống trà nhuận yết hầu đi." Hoàng đế cười khổ nói: "Trẫm chưa bao giờ làm chuyện này, không nghĩ lại làm điều đó sướng, mà cũng cảm thấy rất quen đến như thế, giống như đã muốn làm rất nhiều thứ khác." Lý Ngọc nào dám ngẩng đầu, kính cẩn nói: "Trữ vị là việc liên quan đến mạch máu quan hệ Giang Sơn, hoàng thượng ngày đêm huyền tâm, không có nghi hoặc thì sẽ thả lỏng, tự nhiên rất quen." Hoàng đế khinh hư một tiếng, trầm giọng nói: "Không biết Hoàng A Mã năm đó có cảm thấy bình thường như trẫm hôm nay, có trút được gánh nặng hay lại lo sợ bất an đây?" Lý Ngọc cúi người trịnh trọng dập đầu: "Tiên đế là minh quân thiên cổ, mới chọn được hoàng thượng thừa hưởng thiên hạ. Hoàng thượng trò giỏi hơn thầy, nhất định sẽ vì thiên hạ thương sinh lựa chọn được một vị nhân quân." Hoàng đế nhìn hắn, mâu quang hiện lên một tia mơ hồ yếu đuối cùng đau xót. "Các hoàng tử của trẫm không thể sống lâu, toàn sớm tạ thế. Cứ thế trẫm sắp sửa già nua, cuối cùng cũng có hạ ấu làm chủ." Hắn thản nhiên dặn: "Vào đêm sau, người bồi trẫm hướng làm thanh cung, trẫm muốn đích thân ban bố cho chính đại quang minh." Lý Ngọc cúi đầu cắn răng, thành khẩn kính cẩn nghe theo tươi cười: "Nô tài tuân chỉ, nô tài hiểu rõ, hoàng thượng làm hết mọi chuyện đều vì Giang Sơn đại thanh." Hoàng đế hơi xuất thần, ý cười lạnh lẽo thu xương. Hán Vũ đế lúc tuổi già tưởng niệm Lưu Thái tử, Vệ thị hoàng hậu cùng Lưu Thái tử bị chết không rõ, lại giết Câu Dực phu nhân mới có ấu tử. Trẫm tuy khác nhưng cuối cùng cũng thật sự có vài phần giống Hán Vũ đế. Nô tài tuy rằng ngu dốt nhưng cũng nghe qua kịch Nam, võ đế hùng tài đại lược, vì cầu Giang Sơn an ổn mà đem tư tình gác qua một bên. Đường Thái Tông nếu không có sự kiện huyền vũ môn kinh hồn thì sao thái bình thịnh thế, cho nên hoàng thượng dốc lòng dạy dỗ thì ấu chủ sao không thành minh quân được chứ. Giang Sơn đại thanh vạn năm hết thảy đều dựa vào hoàng thượng." Lý Ngọc nói khẩn thiết, trong mắt ẩn chứa có nước mắt, làm như thập phần động tình. Hắn bỗng nhiên cả kinh, chợt nhớ không nên điều gì, lập tức tát mình một cái, sợ hãi nói: "Hoàng thượng thứ tội, nô tài vọng nghị triều chính, tội đáng muôn chết." Hoàng thượng khoát tay: "Quên đi, ngươi chỉ là luận kịch Nam, cũng không có ý gì." Hắn thở dài không chút tiếng động: "Lý Ngọc, tuổi trẫm đã vào xế chiều, bên người chỉ có lão nhân ngươi có thể cùng nhau nói chuyện. Trẫm có nhiều hoàng tử công chúa như vậy, có vô số tam cung lục viện, trẫm võ công thập toàn như vậy, nhưng cuối cùng chính trẫm tự bức bách chính mình trở thành người cô đơn." Lý Ngọc vội vàng nói: "Hoàng thượng phúc như Đông Hải." "Hoàng thượng..." Hoàng đế tư lự không vui nói: "Trẫm nói ngươi đi đến linh tiền của Ô Lạc Na Lạp như ý tế rượu, ngươi có đi không?" Lý Ngọc động lòng nói: "Bẩm hoàng thượng, nô tài thật sự muốn đi. Nếu Ô Lạc Na Lạp nương nương biết được việc của lệnh ý hoàng quý phi, chắc chắn nương nương có ở trên trời linh thiêng cũng có chút an ủi." Hắn hơi chần chờ, vẫn là sợ hãi nói: "Hoàng thượng xin thứ lỗi cho tội chết của nô tài. Kỳ thật sau khi Ô Lạc Na Lạp nương nương tạ thế, nô tài cùng với vợ chồng Giang Thái Y 4 mùa cũng đều cung phụng hiến tế." Thân mình hoàng đế hơi động đậy, trên mặt lại không chút bi hỉ, chỉ là chậm rãi nói: "Nếu lúc trước trẫm sẽ trách ngươi giấu giếm tội lỗi, nhưng sau khi đêm gặp gỡ Uyển Tần, trẫm mới cảm ơn ngươi." Lý Ngọc như ý vẫn hận trẫm, cảm thấy nàng ta không muốn làm vợ trẫm, không giống như vợ chồng dân gian chiếu cố ân ái lẫn nhau, cho nên mới càng ngày càng cách xa nhau. Năm đó nàng ấy không phục, trẫm cũng tức giận, cho nên mới lấy lễ nghi hoàng quý phi lo việc tang ma của nàng, thậm chí cùng chôn vào địa cung của Thuần Huệ hoàng quý phi. Lý Ngọc nói: "Hoàng thượng, trong các chư vị hoàng quý phi, chỉ có Thuần Huệ hoàng quý phi cùng Ô Lạc Na Lạp nương nương có giao hảo. Hoàng thượng, như ý là người ngoài mềm trong cứng, nếu nàng ấy có 3 phần tính cách ôn thuận như Thuần Huệ hoàng quý phi thì trẫm và nàng không có kết cục như thế. Lúc sống cá tính bất tuân, chỉ hy vọng sau khi nàng ấy tạ thế thì có thể dính một chút tính tình của Thuần Huệ hoàng quý phi, có như vậy mới không thấy xa lạ với trẫm nữa." Vẻ mặt Lý Ngọc bi thương: "Hoàng thượng, Ô Lạc Na Lạp nương nương luôn luôn muôn vàng không phải, nhưng hoàng thượng vẫn vì hứa nàng phù tang dụ lăng, cũng không xây lăng tẩm, chỉ tang ở phi vườn tẩm nội,
thậm chí không có thần bài, cũng không cho cúng bái. Nay hoàng thượng biết được oan khuất của Ô Lạt Na Lạp nương nương, sao không cho nương nương thể diện mà thêm hậu đãi chứ? Ánh mắt hoàng đế như đao, trên mặt hắn băn khoăn, nửa ngày mới ngửa mặt lên trời nói: Lý Ngọc, trẫm cùng Như Ý nảy sinh tranh chấp, nhưng trẫm vẫn hận nhất một câu là nàng ấy luôn hâm mộ cuộc sống vợ chồng bình dân ngoài cung. Như vậy nàng ấy đặt vị trí ngôi cửu của trẫm ở chỗ nào, đặt tình ý nhiều năm của trẫm và nàng ấy ở chỗ nào? Làm thê tử của trẫm, nàng ấy cũng không thấy vui. Trẫm muốn cho nàng ấy là một người bình thường ở trong Tử Cấm Thành này. Lý Ngọc thận trọng nói: Hoàng thượng chung quy nguyện ý thành toàn cho một chút tâm nguyện của Ô Lạt Na Lạp hoàng hậu. Hoàng đế thở dài nói: Có lẽ trẫm càng sống lâu thì càng phát giác, năm đó tự cho quyết định đó là chính xác. Bây giờ hối tiếc lại không kịp nữa rồi. Việc đã qua rồi thì cũng đã qua. Trẫm có thể làm đơn giản chỉ có như thế. Nếu xếp đặt thần bài, truy phong Thụy Hiệu, lưu lại bức họa hậu phi, sách sử ghi chép về nàng ấy, thì nàng ấy đời đời kiếp kiếp cũng chỉ có thể cô hồn ở Tử Cấm Thành. Hồn phách không thoát được bức hồng tường, không thể du đãng đến nơi mà nàng muốn. Lý Ngọc im lặng một chút vẫn nói: Nhưng cuối cùng hoàng thượng cũng đã làm sáng tỏ chân tướng, vẫn vì Ô Lạt Na Lạp nương nương báo thù. Hoàng đế ai nhiên nói: Nhưng trẫm cùng với Như Ý hiểu lầm rất nhiều, cuộc đời này không thể cởi bỏ, cũng không có người oan giải. Hắn trầm mặt một lát. Lý Ngọc, truyền chỉ đi xuống, về sau hậu phi không tuyển nữ nhân của Ô Lạt Na Lạp thị tộc. Trẫm muốn các nàng ta có một cuộc sống vợ chồng bình thường, sống hết quãng đời còn lại. Lý Ngọc vuốt cầm đáp ứng, cúi người quỳ lạy 3 cái. Tâm ý của hoàng thượng nô tài đều hiểu được, Ô Lạt Na Lạp nương nương có biết thì cũng sẽ hiểu được. Đáng kể trầm mặc Lý, chỉ có gió đêm du đãng, thổi khai tô lăng như nước Ba Dạng. Ở Trúc Quan diêu ánh dưới, bừng tỉnh trám thủy hoa đào nhiều điểm đỏ ẩn. Hắn buồn bã không thôi, vợ chồng ân tình, tần ngự kính cẩn nghe theo. Nữ nhân chi phúc, cha mẹ chi ân, trẫm đã mất hơn phân nửa. Trẫm chung quy mất quá là trong thiên địa nhất quả nhân. Không ai đáp ứng, cũng không có người dám trả lời. Một cái đế vương cuối cùng tịch mịch.